Liên quan đến xung đột ở Đông Âu, Ukraine nói Nga tăng cường phòng thủ ở Crimea khi an ninh bị đe dọa nghiêm trọng. Nga tố Ukraine dùng UAV do Mỹ sản xuất tấn công Crimea và lãnh thổ Nga. Đáng chú ý, Moscow nói về khả năng xem các quốc gia NATO là mục tiêu quân sự hợp pháp. Tin tức đáng chú ý khác, du khách tìm cách rời Peru giữa làn sóng biểu tình hỗn loạn. Tình báo Mỹ nói TikTok đe dọa an ninh nước này, kêu gọi người dùng thực sự cẩn thận. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Mở đầu bản tin là diễn biến liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, theo Newsweek, Nga được cho là đang nỗ lực tăng cường phòng thủ tại bán đảo Crimea khi các chuyên gia dự đoán Ukraine có thể giành lại khu vực này trong năm tới. Trong bản cập nhật tình hình chiến sự hôm 16 tháng 12, Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết Nga tiếp tục củng cố tuyến phòng thủ ở biên giới Crimea và khu vực phía nam Kherson. Phía Kiev cũng nói rằng Nga đang tăng cường phòng thủ và bảo vệ các cơ sở cung cấp nước cho Crimea, đồng thời triển khai lực lượng bổ sung để siết chặt an ninh tại khu vực này. Newsweek chưa thể xác minh độc lập các báo cáo, Nga chưa đưa ra bình luận về thông tin trên. Bao quanh bởi Biển Đen và Biển Azov, bán đảo Crimea nối với đất liền Ukraine bởi một eo đất hẹp. Nga đã sáp nhập Crimea vào năm 2014, dù nhiều nước phản đối điều này. Mỹ là một trong những quốc gia tiếp tục công nhận Crimea là một phần của Ukraine. Nga đã kiểm soát bán đảo Crimea nhiều năm trước khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine hồi tháng 2. Gần đây, các quan chức của Kiev đã nhấn mạnh quyết tâm giải phóng Crimea cùng với mọi lãnh thổ bị Nga kiểm soát. Phát biểu vào ngày 9 tháng 8, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã nhấn mạnh cuộc chiến của Nga chống lại Ukraine và toàn bộ châu Âu đã bắt đầu ở Crimea và phải kết thúc ở Crimea. Không thể nói trước điều gì, nhưng chúng tôi vẫn đang bổ sung nguồn lực cần thiết để giải phóng bán đảo này. Đến tháng 9, Tổng thống Putin tuyên bố sáp nhập 4 khu vực khác nhau của Ukraine, bao gồm Donetsk, Luhansk, Zaporizhia và Kherson, sau khi tổ chức các cuộc trưng cầu dân Ý mà các quan chức Ukraine và phương Tây bác bỏ. Vào giữa tháng 10, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã bỏ phiếu ủng hộ áp đảo nghị quyết kêu gọi các nước và tổ chức quốc tế không công nhận tuyên bố chủ quyền của Nga đối với 4 khu vực đó. Trong số 193 thành viên của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, chỉ có Belarus, Triều Tiên, Nicaragua và Syria cùng với Nga bỏ phiếu chống nghị quyết. Một số chuyên gia dự đoán rằng Ukraine sẽ hoàn thành mục tiêu giành lại Crimea vào năm 2023. Trung tướng Hoa Kỳ đã nghỉ hưu Ben Hodges, cũng là cựu tướng chỉ huy quân đội Hoa Kỳ ở châu Âu, hồi đầu tuần dự đoán rằng quân đội Ukraine sẽ có thể giành quyền kiểm soát bán đảo Crimea vào tháng 8 năm sau. Dan Scholler, cựu đại tá tình báo quân đội Hoa Kỳ, cũng nói với Newsweek rằng ông hy vọng Ukraine sẽ phát động một cuộc tấn công lớn để giành lại Crimea vào mùa hè. Sputnik dẫn thông tin từ các cơ quan có thẩm quyền của Nga cho biết các máy bay không người lái UAV được Ukraine sử dụng để tấn công Crimea và các lãnh thổ Nga đã được công ty Stratwork của Mỹ sản xuất. Cụ thể, các cơ quan của Nga cho biết đã phân tích các thành phần điện tử của phương tiện bay không người lái mà Ukraine dùng để tấn công các cơ sở hạ tầng của Nga, đặc biệt là ở Sevastopol, Crimea và các vùng Kursk, Belgorod, Voronezh. Phía Moscow tuyên bố hệ thống điện tử hàng không và trạm điều khiển của máy bay không người lái được sản xuất bởi công ty Stratwork của Hoa Kỳ. Công ty này đã thử nghiệm và hiệu chỉnh các UAV tại sân bay ở Scottsdale, bang Arizona, Mỹ. Sau đó, chúng được kiểm tra, lắp ráp và bay thử nghiệm ở sân bay Roswell thuộc lãnh thổ Ba Lan. Đây là nơi Mỹ và NATO dùng làm trung tâm chính để cung cấp viện trợ cho lực lượng vũ trang Ukraine. Theo phía Nga, những dữ liệu này đã chính thức xác nhận Mỹ và Ba Lan trực tiếp tham gia vào cuộc xung đột, hỗ trợ quân sự và hậu cần ở quy mô lớn cho Ukraine. Hiện Mỹ và Ukraine chưa đưa ra bình luận liên quan đến thông tin trên. Đáng chú ý, cựu Tổng thống Nga hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev vào hôm 16 tháng 12 đã gợi ý rằng các thành viên của Liên minh quân sự NATO cung cấp hỗ trợ cho Ukraine có thể được xem là mục tiêu quân sự hợp pháp. Theo Newsweek, trong một nội dung đăng tải trên kênh Telegram, ông Medvedev đã đặt câu hỏi liệu việc các quốc gia thành viên NATO cấp vũ khí cho Ukraine có thể được xem là một hành động tấn công Nga hay không. Cụ thể, ông viết, ngày nay, câu hỏi chính là liệu cuộc chiến hỗn hợp mà NATO tiến hành đối với Nga có thể được coi là hành động đối đầu trực tiếp của liên minh này với Moscow hay không? Có thể xem việc họ cấp lực lượng lớn vũ khí cho Ukraine tương đương với hành động tấn công chúng ta không? Vị quan chức đánh giá, các nhà lãnh đạo của NATO liên tục tuyên bố rằng họ không muốn xung đột với Nga. Tuy nhiên, mọi người đều thấy rõ rằng điều đó không đúng với thực tế.
Ông cũng lưu ý cốt lõi vấn đề là cần xác định liệu NATO có phải là mục tiêu quân sự hợp pháp hay không. Ông Medvedev chỉ ra, theo các nguyên tắc về xung đột, lực lượng vũ trang của các quốc gia khác đã chính thức tham chiến, là đồng minh của quốc gia kẻ thù và cả các khí tài nằm trên lãnh thổ có giao tranh đều được xem là mục tiêu quân sự hợp pháp. Ông cũng nói rằng các mục tiêu quân sự hợp pháp khác sẽ bao gồm giới lãnh đạo quân sự, chính trị của quốc gia kẻ thù và bất kỳ quân địch nào, gồm chiến binh hợp pháp và bất hợp pháp. Ông lý giải thêm, mọi thiết bị và các đối tượng liên quan đến cơ sở hạ tầng, quân sự cũng là mục tiêu hợp pháp. Những cơ sở hạ tầng dân sự nhưng được dùng để đạt các mục tiêu quân sự như cầu, trạm vận chuyển, đường xá, cơ sở năng lượng, nhà máy, xưởng cũng sẽ bị lọt vào tầm ngắm. Điện Kremlin đã nhiều lần cáo buộc các đồng minh NATO tham gia vào cuộc xung đột bằng cách gửi vũ khí cho Ukraine, huấn luyện quân đội và hỗ trợ tình báo quân sự. Tháng trước, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken tuyên bố rằng Hoa Kỳ cùng với các đồng minh NATO đã cung cấp hơn 40 tỷ đô la hỗ trợ quân sự cho Ukraine kể từ khi cuộc xung đột bắt đầu vào ngày 24 tháng 2. Hôm 15 tháng 12, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova đã đưa ra cảnh báo tới Hoa Kỳ về việc đề xuất chuyển giao hệ thống phòng thủ tên lửa Patriot cho Ukraine. Trích lời các chuyên gia, bà cảnh báo rằng việc Washington chuyển giao hệ thống Patriot cho Kiev có thể làm leo thang xung đột. Hôm 16 tháng 12, lực lượng không quân Ukraine tuyên bố đã bắn hạ 60 trong số 76 tên lửa mà Nga dội xuống nước này trong cùng ngày. Những tên lửa còn lại đã rơi vào nhiều thành phố gây thiệt hại đáng kể, theo Newsweek đưa tin. Tổng tư lệnh lực lượng vũ trang Ukraine Valery Zaluzhny đã xác nhận trên Twitter rằng trong số 76 tên lửa mà Nga phóng vào cơ sở hạ tầng quan trọng của Ukraine, có 72 trong số đó là tên lửa hành trình, 4 tên lửa không đối đất và có điều khiển. Tên lửa được phóng vào 1 giờ chiều theo giờ địa phương vào hôm 16 tháng 12. Ông Zaluzhny đã viết các cuộc trấn áp bằng tên lửa sẽ không thể buộc Ukraine hạ vũ khí. Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Ukraine đã đăng lên Twitter nội dung một tên lửa Nga đã đánh trúng tòa dân cư ở Kryvyi, khiến 2 người thiệt mạng, 3 người bị thương. Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba viết trên Twitter, tương ứng với mỗi tên lửa và máy bay không người lái của Nga nhắm vào Ukraine, chúng tôi cần được hỗ trợ thêm một khẩu lựu pháo, một xe tăng và một phương tiện bọc thép để có thể ngăn chặn các cuộc tấn công cực đoan, khôi phục hòa bình và an ninh châu Âu. Được biết, Kryvyi là quê hương của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Đệ nhất phu nhân Ukraine Olena Zelenska đã tweet vào hôm 16 tháng 12 rằng Nga đã bắt đầu đợt pháo kích quy mô lớn trên toàn quốc. Ukraine đang siết chặt nắm đấm và quyết giành chiến thắng. Trong khi đó, Reuters đưa tin thị trưởng Kharkiv cho biết khi nhiệt độ xuống mức đóng băng, nhiều người dân đang bị đe dọa sức khỏe. Thống đốc Dnipro cũng đã báo cáo những thiệt hại nghiêm trọng. Hôm 16 tháng 12, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết Nga vẫn có đủ tên lửa để tiến hành một số cuộc tấn công quy mô lớn hơn. Dù vậy, ông nói rằng bất kể những người suy tôn tên lửa Nga đang nuôi hy vọng to lớn như thế nào, khí tài này vẫn không thể làm thay đổi cán cân quyền lực trong cuộc chiến. Theo Reuters, ông Zelensky đã nói rằng Nga đang nhắm mục tiêu vào dân thường bằng các cuộc tấn công vào cơ sở cung cấp điện và nguồn nhiệt sưởi ấm. Nhà lãnh đạo cũng chỉ trích Nga đang tung các đòn cực đoan. Ông Zelensky nói có lẽ từ những hậu quả của cuộc chiến này mà ý nghĩa của từ cực đoan sẽ được hầu hết mọi người trên thế giới định hình tương ứng với những hành động điên rồ của Nga vừa qua. Các quan chức Ukraine cho biết hôm 16 tháng 12, Nga đã bắn hơn 70 tên lửa vào Ukraine. Đây là một trong những đòn đánh lớn nhất của Moscow kể từ khi chiến dịch quân sự đặc biệt bắt đầu. Thành phố lớn thứ hai đất nước, Kharkiv, đã bị mất điện, buộc Kiev phải cắt điện khẩn cấp trên toàn quốc. Ở mặt trận Zaporizhzhia hôm 16 tháng 12, một quân nhân thuộc Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng chia sẻ với Stas rằng các tuyến phòng thủ vững chắc đang được thiết lập gần hồ chứa nước Kakhovka nằm ở sông Dnipro. Lính thuộc phe ly khai thân Nga nói các tuyến phòng thủ vô cùng vững chãi, có hầm trú ẩn và trang bị súng máy, súng phóng lựu, có mọi thứ mà người lính cần để bảo vệ phòng tuyến. Địch sẽ không thể chọc thủng vị trí của chúng tôi. Theo TASS, hồi cuối tháng trước, pháo binh của lực lượng vệ binh Nga đã ngăn chặn đợt tiến quân mới của quân đội Ukraine nhằm di chuyển sang tả ngạn sông Dnipro và hồ chứa nước Kakhovka. Lực lượng phòng vệ của phe ly khai tuyên bố đã tấn công 120 mục tiêu quân sự và ngăn chặn 2 máy bay không người lái của Ukraine. Tại Peru, nhiều du khách đã tìm cách rời khỏi quốc gia này trong ngày 16 tháng 12 giữa lúc đất nước Nam Mỹ đối mặt với tình trạng bất ổn chính trị nghiêm trọng. Các cuộc biểu tình xảy ra liên tục khiến ít nhất 17 người thiệt mạng.
Reuters cập nhật tại làng Chilca thuộc vùng Andean, du khách xếp hàng chờ lên xe buýt hướng tới thành phố Cusco để đáp chuyến bay trở lại Lima. Một cặp vợ chồng đến từ Chicago, Kilauea và Tania Gates cho biết họ bị mắc kẹt ở thị trấn Machu Picchu kể từ ngày 12 tháng 12 và phải đi bộ trong 7 tiếng rưỡi từ Aguas Calientes đến Chilca, khi những người biểu tình chặn đường sắt Inca Rally. Vào ngày 16 tháng 12, các cuộc biểu tình tiếp tục diễn ra sau khi cựu Tổng thống Pedro Castillo bị cách chức và bị bắt vào tuần trước. Việc ông Castillo bị lật đổ đã làm dấy lên các cuộc biểu tình dữ dội. Nhiều người xuống đường kêu gọi đóng cửa quốc hội và tổ chức bầu cử sớm, thành lập hội đồng lập hiến và yêu cầu tân Tổng thống Dina Boluarte từ chức. Các tuyến đường chính bị phong tỏa và các sân bay buộc phải đóng cửa. Các nhà chức trách cho biết, cho đến nay có ít nhất 17 người đã thiệt mạng trong các cuộc biểu tình. Tại thành phố Cusco của vùng Andean, khách du lịch và doanh nhân đều chịu ảnh hưởng tiêu cực từ làn sóng giận dữ của người dân. Tại vùng hồ Titicaca, du khách nước ngoài thậm chí tìm cách rời khỏi Peru bằng thuyền để đến Bolivia. Chính phủ của bà Boluarte đã công bố tình trạng khẩn cấp vào ngày 14 tháng 12, trao cho cảnh sát các quyền hạn đặc biệt và hạn chế các quyền tự do, bao gồm cả quyền hội họp, nhưng dường như các biện pháp trên không đủ hiệu quả để ngăn chặn các cuộc biểu tình. Reuters đưa tin hôm 16 tháng 12, Tổng thống Mexico ông Andrés Manuel López Obrador đã lên án vụ ám sát người dẫn chương trình nổi tiếng Ciro Gomeliva, một người vốn thường chỉ trích nhà lãnh đạo Obrador. Nhà báo Gomez kể lại, những kẻ tấn công đã nổ súng khi ông đang lái xe. Người dẫn chương trình truyền hình và đài phát thanh Ciro Gomez Leiva cho biết trên Twitter rằng vụ việc xảy ra vào tối ngày 15 tháng 12 theo giờ địa phương. Có hai người không rõ danh tính đi xe máy đã bắn vào ông ấy ở vị trí cách nhà của ông khoảng 200 mét. Ông Leiva đã chia sẻ hình ảnh viên đạn bắn vào chiếc xe hơi. Ông Gomez nói rằng ông may mắn sống sót nhờ lớp giáp của chiếc xe và có thể trở lại công việc ngay ngày hôm sau. Được biết, Tổng thống López Obrador đã nhiều lần chỉ trích ông Gomez, cũng như nhiều nhà báo nổi tiếng khác vì họ không ngừng chỉ trích các chính sách của chính phủ. Dù vậy, ông vẫn lên án vụ tấn công nhắm vào người dẫn chương trình Gomez và gửi một cái ôm tới nhà báo. Nhà lãnh đạo cho biết lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra vụ việc. Theo báo cáo được công bố vào hôm 14 tháng 12 bởi Tổ chức Phóng viên Không Biên giới, Mexico là quốc gia mà các nhà báo đối mặt với nhiều nguy hiểm nhất. Trong năm nay đã có 11 vụ sát hại các chuyên viên truyền thông, trong khi có báo cáo khác ghi nhận con số cao hơn. Thưa quý vị, hãng tin Reuters cho hay từ ngày 15 tháng 12, các hộ gia đình tại Mỹ có thể đặt 4 bộ xét nghiệm COVID miễn phí tại nhà trên một trang web của chính phủ. Đây là một phần trong nỗ lực của chính quyền Tổng thống Biden nhằm giải quyết tình trạng virus corona lây nhiễm trong mùa đông. Theo hãng tin Reuters, các đơn hàng sẽ bắt đầu được vận chuyển từ ngày 19 tháng 12. Các bộ xét nghiệm miễn phí cũng được cung cấp tại 500 điểm bày bán tại Mỹ. Chính phủ cho biết sẽ sử dụng ngân sách hiện có để thực hiện kế hoạch này, vì Quốc hội chưa thông qua dự luật chi thêm tiền để ứng phó với dịch COVID-19. Điều phối viên ứng phó với COVID-19 của Mỹ, Ashiha, cho biết trước đây, chương trình xét nghiệm miễn phí đã bị tạm dừng vì các quan chức muốn đảm bảo đủ bộ xét nghiệm cho mùa đông. Đây là khoảng thời gian các ca nhiễm có khả năng tăng đột biến. Hiện tại, các ca mắc COVID-19 tại Mỹ đã tăng đáng kể trong vài tuần qua. Nước này cũng đang trải qua mùa cúm tồi tệ nhất trong một thập kỷ. Tuy nhiên, các ca nhiễm virus hợp bào hô hấp RSV đang giảm. Đây là tin tốt đối với hệ thống y tế Hoa Kỳ. Ông Jay cho biết thêm, được biết một năm trước, chính quyền Tổng thống Biden từng bị chỉ trích vì không đảm bảo đủ bộ xét nghiệm trong bối cảnh số ca mắc và tử vong do COVID-19 tăng kỷ lục. Sau đó, chính phủ phải mua hàng trăm triệu bộ xét nghiệm để cung cấp miễn phí cho người dân. Reuters cho biết Giám đốc Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA William Burns đã cảnh báo người dùng TikTok ở Mỹ rằng họ nên thực sự cẩn thận do những lo ngại về tính bảo mật của ứng dụng truyền thông xã hội này. Chia sẻ với PBS hôm 16 tháng 12, ông Burns nói rằng ông hiểu được những lo ngại của các quan chức Hoa Kỳ khác rằng TikTok có thể gây nguy hiểm cho an ninh quốc gia Mỹ. Ông nói vì công ty mẹ của TikTok là một công ty Trung Quốc nên chính phủ Trung Quốc có thể trích xuất dữ liệu cá nhân của rất nhiều người dùng và cũng có thể định hình nội dung trên TikTok phù hợp với lợi ích của giới lãnh đạo Trung Quốc. Nhiều cơ quan liên bang Mỹ bao gồm Nhà Trắng, Bộ Quốc phòng, Bộ An ninh Nội địa và Bộ Ngoại giao đã cấm cài TikTok trong các thiết bị của chính phủ. Vào ngày 14 tháng 12, Thượng viện Mỹ đã thông qua dự luật cấm tất cả nhân viên liên bang sử dụng ứng dụng này. TikTok đã nói rằng những lo ngại trên chủ yếu bị thúc đẩy bởi thông tin sai lệch. Luật này sẽ không ảnh hưởng đến hơn 100 triệu người Mỹ sử dụng TikTok trên các thiết bị thuộc sở hữu của công ty hoặc cá nhân.
Thưa quý vị, một tổ chức phi lợi nhuận ở Rio de Janeiro đã tiếp tục công tác quyên góp thực phẩm cho người dễ bị tổn thương nhân dịp Giáng sinh, với mong muốn là không để người Brazil nào bị đói trong mùa lễ hội, theo Reuters đưa tin. Tổ chức phi chính phủ Công dân Hành động đã bắt đầu phân phát các giỏ thực phẩm cơ bản cho những người dễ bị tổn thương trên khắp Brazil như là một phần của chiến dịch Giáng sinh không nạn đói. Hoạt động này đã được duy trì gần 30 năm. Đại diện tổ chức này cho biết 1.500 tấn lương thực đã được phân phát cho 150.000 gia đình vào năm 2021. Năm nay, số lượng có thể vượt xa năm ngoái. Giám đốc điều hành tổ chức Rodrigo Afonso chia sẻ, nạn đói ở Brazil đang ở mức tồi tệ nhất trong lịch sử. Gần 60% đất nước đang bị mất an ninh lương thực. Các giỏ thực phẩm bao gồm các sản phẩm cơ bản như đậu, gạo, bột mì, dầu và các sản phẩm khó hư hỏng khác đã được trao cho những người dễ bị tổn thương. Ở cuối bản tin, mời quý vị cùng chiêm ngưỡng khung cảnh bình minh ở thành phố London, nước Anh qua video được máy bay không người lái quay lại. Đường chân trời đã tỏa ra tia nắng ấm áp giữa lúc thủ đô xứ sương mù đón nền nhiệt ở mức đóng băng, có lúc chạm mức -5 độ C. Dưới nắng chan hòa hiếm thấy giữa những ngày đông, các tòa nhà biểu tượng của London chìm trong hơi nước. Trong khi đó, các thiết bị sưởi ấm ở khu vực trung tâm vẫn hoạt động hết công suất. Ở phía nam, mặt trời chỉ lấp ló ở phía chân trời nên cũng không có nhiều hy vọng nền nhiệt sẽ ấm hơn trong ngày. Theo Reuters, trước ngày đông chiến ngắn nhất trong năm, 21 tháng 12, thủ đô nước Anh chỉ có 7 tiếng đón ánh sáng ban ngày. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.